theo chủng loại. Thì ví dụ như là có chợ chuyên về gỗ chắc, có chợ chuyên về gỗ hương, có chợ chuyên về gỗ cẩm lai ở tuyến này. Mà nó cao cấp hơn thì là gỗ chắc, nhưng mà nó giống như này, nếu như không phải bắt thợ thì chắc chắn là khó phân biệt. Bên cạnh mình là cô qua một chút các bạn có thể tham khảo bằng mình đó. Trong khi là ra được đồ gỗ thủ công nghệ thì quan trọng nhất đó là lựa chọn gỗ, và lựa chọn gỗ như thế nào cho phù hợp. Thì đây là một cái mà cần có sự cần có sự kinh nghiệm của người thợ cao. Nam này, Campuchia này, Myanmar này. Đấy. Và về sau này là mình là nhập thêm những cái hàng từ các quốc gia khác xa xôi hơn như châu Phi. Tham quan cách làm, tạo ra những sản phẩm của công mỹ nghệ nhé. Thêm một cái sản phẩm về đồ gỗ, bất cứ sản phẩm nào cũng gồm có 6 công đoạn. Tí đâu chị? Chị là em thử tí xem là Thoải mái à bạn đất. mình chỉ cạo cạo thế Không, này. không phải cái ấy đi nha, đây là mặt phải của nó này. Đấy, ta phải làm đúng cái mặt phải này, ta lấy cái tay của mình đưa nhẹ nhẹ thế này thôi, nó lại phóng. Chị làm thói quen thế là Như này hả chị? rồi. Ui, khó mấy em. Em nhìn chị làm mà dễ vậy mà không ngờ em làm cũng phải đầu nọ đầu kia. Em làm thế là bị hỏng đấy. Những cái mẫu sản phẩm mà mang tính cầu kỳ như thế này thì mình sẽ đánh giá các có lâu không ạ? Khoảng bao lâu thì mình sẽ xong được một sản phẩm ạ? Với một cái sản phẩm này thì nó tầm 8 công, 8 công đến 10 công, 8 ngày 10 ngày. Tức là 8. Như chúng ta đã thấy, để làm ra được một sản phẩm công mỹ nghệ rất là nhiều công sức cũng như là thời gian của người công nhân. Hiện tại thì mình đang có mặt tại showroom Tuấn Mai, một trong những showroom bày bán những sản phẩm đồ thủ công mỹ nghệ bằng gỗ vô cùng lớn ở Việt Nam, và chúng ta hãy tìm hiểu nhé. Các bạn đã thấy thì tại showroom Tuấn Mai chúng ta có thể thấy mua và bày bán vô cùng nhiều những dụng cụ cho gia đình, từ bàn ghế, từ những sản phẩm truyền thống cho đến cổ điển, vô cùng là tinh tế. Các bạn có thể xem.